안녕하세요. Hôm nay mình sẽ xuất phát ở cổng số 2-3 ga tàu điện Tràm Xê. Phía trước có một bản đồ chỉ đường khám phá di tích lịch sử. Nhưng mà mục đích hôm nay sẽ là mình đi trọn một vòng quanh chiếc hồ đẹp nhất Seoul này để ngắm hoa anh đào ở từng góc hồ nha. Đây là lối xuống bờ hồ. Trước khi xuống con đường quanh hồ thì bên phải có một di tích là một bia đá ngày xưa được viết bằng 3 thứ tiếng. Tấm bia này không có được vẽ vang cho lắm. Nó giống như là một hiệp ước đầu hàng vậy đó. Cho nên là đã từng bị phá hoại, và tấm bia này là tấm bia được chế tác lại rồi. Ngày xưa thời hậu Joseon thì triều đình Joseon sau nhiều lần không phục là đã bị nhà Thanh xâm lược, phải đầu hàng và bị nhà Thanh bắt làm tấm bia này để thể hiện sự phục tùng của triều đại Joseon với triều nhà Thanh. Riêng với mình thì mình nghĩ là kẻ hổ thẹn là kẻ đi xâm lược chứ không phải là người phải đầu hàng. Xuống dốc này là tới đường vòng quanh hồ phía tây, bên phải có căn nhà màu trắng là quán cà phê không gian văn hóa. Bắt đầu hành trình chọn một vòng lớn quanh hồ Sokchon để ngắm từng góc của hồ nha. Mỗi góc sẽ có một vẻ đẹp khác nhau. Hồ Sokchon này khá là lớn và được chia làm hai hồ nhỏ là hồ phía đông và hồ phía tây. Điểm bắt đầu này là ở hồ phía tây, cho nên là mình sẽ đi một vòng hồ phía tây trước. Bên này có cái áp phích màu hường hường là cái áp phích của lễ hội hoa anh đào á. Buổi sáng sớm thì chưa có nhiều người tới tham quan, cho nên là còn không gian để chạy bộ tập thể dục á. Chứ lát nữa trưa chiều là đông người lắm, không có chạy bộ được luôn. Hồ phía tây này có điểm nhấn là khu đảo nhân tạo Lotte World nằm ở giữa hồ. Có lối vào là mấy cái cầu đá này nè. Nhìn kiểu kiến trúc của khu Lotte này nó hơi mô phỏng kiểu lâu đài châu Âu ha. Ở trong không gian này thì mình thấy giống như được chui vô mấy phim hoạt hình coi hồi nhỏ vậy đó. Tại hồi nhỏ hay coi hoạt hình truyện cổ tích của mấy nước phương Tây á. Nếu không có tòa tháp Lotte cao ơi là cao với lại khu vui chơi Lotte World này thì hồ này liệu có hoang sơ hơn và đẹp hơn hay không? Cá nhân mình á thì nghĩ là hồ này ở ngay trung tâm, cho nên là nó không thể nào theo phong cách hoang sơ được. Đồng thời mình thấy phong cách hoang sơ cũng không phải là định hướng phát triển chính của du lịch Hàn Quốc nữa. Đây là quầy bán vé khu vào đảo Lotte World này. Mặc dù phong cách châu Âu nhưng mà cũng có thấp thoáng một cái mái nhà Hanok truyền thống của Hàn Quốc nè. Sang phía bên này, ở dưới của lâu đài được làm kiểu tường đá nhìn rất là cổ kính ma mị ha. Đi tiếp một chút sẽ thấy cái cổng đỏ đỏ bên phải này là cổng của khu sân khấu Seoul. Phía trước có lịch biểu diễn tháng 4 của các nhóm văn nghệ ở đây. Nhìn cổng thì có thể thấy là đa số chương trình diễn ở đây là kiểu nghệ thuật truyền thống á. Này kiểu như là một dạng sân khấu truyền thống ngoài trời, còn nhạc nhẹ thì có khu khác. Băng rôn ở trên này có ghi là khi mà đi chơi đào là phải an toàn và thoải mái, kèm theo 4 điều dặn dò nữa nha. Một là mình đi vòng hồ á, theo một chiều thôi là chiều ngược kim đồng hồ. Có một số người không biết nên là họ đi lại ngược hướng sẽ thấy chướng chướng nha. Hai là không được vứt rác bừa bãi. Ba là không nên vượt qua lan can hoặc là tựa vô lan can. 4 là nhớ bảo vệ cây cối. Phía trước này có một cái quảng trường nè. Đây được xem như là quảng trường chính điện của hồ. Ở đây mà nhìn ra là thấy tháp Lotte phía trên, mà phía dưới là bên hông của khu vui chơi Lotte World. Có một cái cổng nhỏ để chụp check-in, có dòng chữ phía trên là lễ hội hoa anh đào bên hồ nè, câu chuyện hoa anh đào lộng lẫy. Hoa anh đào ở đây rất là đều mà sum xuê quá trời luôn. Phía bên đó là khu khách sạn của Lotte World. Nhìn là biết khu này là địa bàn của tập đoàn Lotte rồi ha. Đi tiếp thì sẽ thấy một cái sảnh có lan can nhô ra để mình bước ra ngắm nè. Thấy mấy cái trạm này là mình biết là đây là chỗ ngắm cảnh đẹp á. Bên cạnh có cái bảng không được bơi và câu cá, cẩn thận trượt chân. Nếu có tai nạn thì gọi cho 119 hoặc là 112, rồi báo ở đây là khu vực số 4, hồ phía Tây, là người ta sẽ tới được tận đây để hỗ trợ cho mình.
tòa tháp Lotte dưới tán hoa anh đào là ngắm hoài không chán luôn. Đặc biệt là tháp Lotte ở mỗi góc sẽ mỗi khác một chút. Nó đổi màu một chút nếu mà nhìn ở mỗi hướng nha. Sát dưới bờ hồ có mấy cây cỏ lau còn sót của mùa đông á. Ngoài hoa anh đào ra cũng có những cái hoa khác mới trổ nè. Tới đây là được nửa vòng hồ phía Tây rồi, cho nên là người ta để băng ghế cho mình ngồi ngắm phía sau khu vui chơi Lotte World. Mình đi từ phía trước qua phía sau khu vui chơi luôn rồi đó. Nhìn sang phải là lối lên mô hình chiếc thuyền thời Baekje. Ở thời Baekje thì đây là một cường quốc trên biển. Quận Songpa này cũng có nhiều di tích của thời Baekje. Đồng thời hồi xưa, khu hồ này cũng là bến tàu giúp cho giao thương với thế giới. Cho nên là người ta dựa trên lịch sử, xong người ta đưa ra ý tưởng set up ở đây là một cái vọng cát để ngắm cảnh đêm đẹp nhất và xây nó theo hình dáng con thuyền thời Baekje. Con thuyền cũng tượng trưng cho sự phát triển của quận Songpa, giống như là ngày xưa giúp phát triển giao thương với thế giới vậy đó. Ở giữa thuyền có một cái trụ gắn điện thoại lên được để tự chụp ảnh cho mình á, xoay được luôn nè, rất là tiện luôn. Buổi tối thì sẽ lên đèn giống như trên ảnh này, cho nên là chụp lên sẽ rất là đẹp. Nhìn xuống phía dưới dọc theo con đường là những cái bài thơ của nhiều tác giả, vừa ngắm hoa đào bên hồ nè, vừa đọc thơ nè, rất là thơ luôn. Ở đây có băng ghế ngồi ngắm hoa tiếp. Cánh hoa đào rơi xuống trên cái nền gỗ như vậy cũng rất là đẹp. Quay trở lại con đường dọc bờ hồ. Ở trên thì hoa đào, ở dưới là hồ nước, ở giữa là các tòa nhà, thêm một hàng hoa đào ở bờ bên kia nữa, nhìn rất là hữu tình luôn. Đoạn này là đã đi xa khỏi khu vui chơi Lotte World rồi. Mùa xuân sang có hoa anh đào là đặc sản của mấy nước xứ lạnh, và Hàn Quốc cũng có mùa hoa anh đào nở rầm rộ đầu tháng 4 này. Và lễ hội hoa anh đào ở hồ Sokchon, khu Chamsil này rất là nổi tiếng với hoa anh đào nở trọn một vòng hồ không có bị đứt đoạn. Chính vì vậy cho nên là mình cũng chấp niệm là phải thử một lần đi trọn một vòng hồ thử xem sao. Gió từ phía kia thổi qua đây cho nên là mấy cánh hoa đào rơi xuống nước nó dồn lại phía bên này. Sắp tới phía trước là cây cầu ở giữa hồ, phân tách hồ lớn ra làm hồ nhỏ phía đông và hồ nhỏ phía tây. Cầu thang này là lối lên cây cầu đó nè. Giờ mình đi luồn ở phía dưới cầu trước nha. Mình đang đi là hồ nhỏ phía tây. Từ đây nhìn ngược lại cũng sẽ thấy bên hông của Lotte World ở hồ phía tây. Đây có bản tóm tắt về lịch sử khu hồ này, rồi có thêm máy đo nhiệt độ, độ ẩm, bụi mịn của không khí nữa. Tiếp theo là mình rất là ngạc nhiên khi mình thấy cá koi ở dưới hồ. Tự nhiên nhìn cá, nhìn chim thấy yên bình lắm luôn á. Tại nhiều khi trong tiềm thức của mình là ở thành phố rất là lớn á, thì thường sẽ ô nhiễm lắm. Mà ở đây thấy cá chim sống chung được vậy thấy vui ghê á. Bên này có con rùa nhỏ bơi bơi nữa nè. Qua phía này là địa bàn hồ Đông rồi đó. Nhưng mà mình sẽ đi ngược lại một chút, luồn dưới gầm cầu tiếp để quay lại phần còn lại của hồ Tây. Ở đây thì có piano công cộng nữa nè, miễn phí, ai mà muốn dùng cũng được, nhưng mà có giới hạn giờ sử dụng là 10 giờ sáng tới 8 giờ tối, ai tới trước thì dùng trước. Mình muốn lên phía trên cây cầu á, nên là phải quay lại hồ phía tây này mới có cầu thang đi lên nè. Lên là thấy khá là gần tháp Lotte luôn. Ở trên cầu nhìn xuống lại thấy hồ Tây cũng đẹp lắm luôn á. Vẫn trên cây cầu này mà mình muốn qua bên kia để ngắm trước toàn cảnh hồ phía đông. Nhưng mà ở trên này thì không có băng qua đường được, cho nên là phải xuống cầu thang, qua hồ phía đông rồi lại lên cầu phía ngược lại. Qua bên này ngắm toàn cảnh hồ phía đông, nhìn xuống dưới là chiếc cầu gỗ rất là xinh xắn á. Ngắm trước một lượt hồ xong rồi lại xuống cầu thang để chuẩn bị đi một vòng hồ đông nha. Thực ra cái đẹp của hoa anh đào không chỉ nằm ở cánh hoa hay là màu sắc của hoa,
Cây hoa đào nó vừa có dáng thân đẹp nè, dáng cành đẹp nè. Trên thân cành đó nó nở toàn là hoa đào chứ không có lá. Chính cái sự xum xuê và đồng bộ của hoa đào này làm cho mùa hoa anh đào đẹp như vậy. Thêm nữa là mùa hoa đào bắt đầu á, cũng là lúc mùa đông kết thúc. Cho nên là suốt mấy tháng mùa đông khô khan lạnh lẽo, cây cối khô cằn là lúc người ta chán nhất á. Thì sau đó trời ấm lên và hoa đào nở, giống như là bị bỏ đói một thời gian dài. Khi mà được ăn lại thì món ăn đó lại càng ngon hơn. Cho nên là hoa anh đào trở thành món ăn tinh thần xuất sắc của mùa xuân luôn. Bên này có một vọng cát nữa nè. Có cái vọng cát này xuất hiện là thấy màu cổ trang hơn hẳn luôn á. Chỗ này view đẹp cho nên là các bạn trẻ đứng xếp hàng đợi tới lượt chụp hình. Từ vọng cát quay lại nhìn là thấy tháp Lotte. Lúc này hơi sáng màu hơn một chút rồi. Điểm nhấn của hồ này chắc chắn là tháp Lotte nhìn giống như trái bắp này rồi. Người ta đã nghiên cứu sẵn vị trí nào ngắm cảnh đẹp, xong rồi người ta mới thiết kế mấy cái trạm này để mọi người có thể dừng lại và bước ra một chút để ngắm. Nhưng mà do lễ hội đông, sợ là sẽ xảy ra xô đẩy nguy hiểm, cho nên là người ta mới rào chắn lại cho an toàn mấy ngày hội hoa đào thôi. Còn bình thường thì không có đông á, cho nên người ta cũng sẽ không có quấn những cái dây vàng như vậy đâu. Phía bên này nhìn tháp Lotte sẽ có màu trắng hơn, tại vì có phần khung bên ngoài. Còn phía hồ Tây lúc nãy thì thấy xanh xanh của kính nhiều hơn. Hoa đào phía bên này mình thấy không có tươi bằng phía bên kia, chắc là do bên này hướng đón gió nhiều hơn á. Hoa gặp gió thì nó tàn nhanh hơn. Khu hồ này trước đây là một nhánh nhỏ của sông Hàn. Ở thời hậu Joseon thì người dân tới đây rồi đặt tên nhánh sông nhỏ này là sông Sungpa, rồi làm một cái bến cảng ở đây. Khu này có vị trí trọng yếu nối liền các tỉnh phía Nam, cho nên là khu bến cảng này ngày càng phát triển vượt bậc. Đời sống sinh hoạt khu bến cảng và chợ này rất là nhộn nhịp, cho tới khi trận lũ lụt rất là lớn năm Ất Sửu 1925 cuốn trôi hết mọi thứ luôn, thì người dân phải di dời sang nơi khác, làm chợ ở nơi khác. Khu vực bến cảng Songpa cũ này được đánh giá là hay mưa lũ á, cho nên là người ta đã lấp nhánh sông này đi để phát triển khu Chamsi. Khi mà lấp nhánh sông này đi thì một phần nhánh sông còn đọng lại chính là chiếc hồ này. Nhưng mà lúc đó nước bị ứ đọng và ô nhiễm, cho nên là người dân cũng né tránh và bỏ phế hồ luôn á. Từ năm 1980 thì mới được định hướng để trở thành công viên bờ hồ duy nhất của Seoul, và lúc đó thì hồ mới được cải tạo. Sau đó thì có những cái công ty tư nhân vô đầu tư khu vui chơi nè, rồi nhiều năm sau thì tháp Lotte cao nhất cũng được xây tại đây luôn, làm cho hồ nước bị ô nhiễm ngày xưa trở thành thơ mộng như bây giờ. Vậy á mới thấy là hoa đào không phải tự nhiên mà là được trồng quanh hồ. Hồ nước cũng không phải tự nhiên, tất cả là sự cố gắng của Hàn Quốc. Nhờ cố gắng cải tạo mà mùa xuân mỗi năm nè, công viên bờ hồ này đón rất là nhiều lượt khách quốc tế tới tham quan luôn. Đi tiếp tới trạm này như là một khoảng sân để ngắm cảnh hồ đông rất là đẹp nè. Vị trí này là đối diện cây cầu lúc nãy. Từ cầu tới đây là được nửa vòng hồ rồi đó. Xoay một vòng thử xem phong cảnh như thế nào nha. Điểm nhấn cho trạm ở nửa vòng hồ này là có một con suối nhân tạo chảy róc rách rất là êm tai. Phía trước con suối là tượng để tôn vinh một vị bác sĩ đã hy sinh cứu người. Bờ hồ đối diện có mấy cái tòa nhà đều đều nhau nhìn cũng rất là hay. Phía bên này hồ thì có thể ngắm tháp Lotte rất là gần và rất là sáng.
lại tới một trạm nữa. Nhìn đối diện là thấy tháp Lotte gần hơn nữa, bự hơn nữa rồi đó. Trạm này là một quảng trường của Hồ Đông. Ở đây hay tổ chức sân khấu ngoài trời diễn cuối tuần phục vụ quần chúng miễn phí á. Mình cũng từng biểu diễn đàn bầu ở hồ này, nhưng mà ở một cái trạm khác nhỏ hơn, không có phải là quảng trường này. Men theo con đường bên cạnh quảng trường lên phía trên thì ở đây có một quán cà phê nè. Nhìn lên là tháp Lotte to đùng ngay trước mắt luôn. Phía này có lều của đội cứu hộ, có mô hình xe cứu hộ cho mấy em nhỏ chụp hình nè. Hy vọng là sẽ có em nào mang theo ước mơ trở thành người cứu hộ. Quầy hướng dẫn kế bên thì chưa có tới giờ mở cửa. Quay lưng lại là thấy trung tâm thông tin du lịch của quận Songpa. Bên này là có bảng hướng dẫn điện tử, tra cứu thông tin tham quan nè, coi các quán ăn ngon và vân vân. Tự chụp hình selfie trên cái bảng điện tử này được luôn á. Vô phía trong thì có các cô nhân viên trung tâm siêu thân thiện luôn. Các bạn có thể vô đây ngồi nghỉ ngơi, tìm kiếm thông tin du lịch, thắc mắc gì vô hỏi cũng được. Đồ lưu niệm thích thì mua, không thích thì thôi, không có bị ép. Bên này có phòng chụp hình miễn phí nè. Trang bị sẵn quần áo, mũ nón các kiểu đều miễn phí, nhưng mà không có được đem ra ngoài thôi. Mình tới máy chụp hình nè, mình chọn phông nền mà mình muốn, xong rồi chụp xong á, mình có thể gửi hình về email của mình hoặc là mình nhờ in ra. Bước ra phía ngoài để mà lên khoảng phía sân trên của trung tâm này để ngắm cảnh tiếp nha. Đúng là đứng ở trên cao thì tầm nhìn rộng hơn, mọi thứ cũng đẹp hơn ha. Quay xuống phía dưới lại, ở phía trước trung tâm thì nó sẽ có một cái trái tim màu đỏ này là hòm thư nha. Vừa là tiểu cảnh chụp hình, mà ngoài ra mình có thể mua mấy cái photo card bên quầy thông tin á, xong mình bỏ vô trái tim này để mình gửi cho bạn bè đồ khắp nơi. Mỗi năm 3 lần thì người ta sẽ mở hòm thư trái tim này ra, sau đó người ta đem đi gửi miễn phí ở trong nước. Nếu mà mình muốn gửi ở nước ngoài thì phải mua thêm tem dán lên thì người ta mới gửi ra nước ngoài nha. Quay trở lại với con đường quanh hồ và đến với một quảng trường nữa gần quảng trường cũ. Tại sao mà có hai quảng trường giống nhau, ở gần nhau? Thì mình thấy là tại khu này gần dưới chân tháp Lotte nên là thu hút mọi người đến đây chơi nhiều hơn khu bên kia. Bởi vậy nên là cũng cần nhiều chỗ ngồi hơn. Cuối tuần mọi người ngồi đông lắm á, nhất là chiều tối. Với lại là hai quảng trường này nếu mà một bên có chơi nhạc á, thì những ai mà không muốn xem có thể là qua bên quảng trường còn lại để trò chuyện tâm tình nè. Bây giờ ở khoảng thời gian này thì cũng đông người hơn nhiều rồi nè, và cũng gần hết một vòng hồ rồi. Mình cùng ngắm lại góc cuối cùng của hồ phía đông này nha. Hoa anh đào rất là mỏng manh cho nên là chỉ nở đồng loạt được khoảng 1 tuần thôi. Canh đi ngắm trực tiếp khá là khó, nhưng mà nếu canh được thì ngắm ở ngoài nó đẹp động lòng hơn xem qua video ha. Ở vị trí này thì ngắm tháp Lotte dưới tán hoa anh đào lần cuối xong là tới chân cầu á. Mình đã đi ngang qua tháp Lotte là biểu tượng của hồ phía đông này rồi, và mình trở lại với cây cầu giữa hồ. Kết thúc một vòng hồ đông. Giờ mình đi lên cầu thang này để mình ra đường lớn và bắt xe về. Cảm ơn Hàn Quốc vì một mùa hoa anh đào rất là mãn nhãn.